Tính năm nay mình bắt đầu làm một cái chính thức, làm một cái pháp mới là nhìn đói triệt thực. Okay. Well, I know we've been doing that for the last few years. Trong mấy năm vừa qua có người làm như vậy. But I thought that I would show you this video here that shows that how the Westerners have discovered how wonderful fasting is in terms of its healing powers and addressing all kinds of illness. Người Tây phương đó, người ta được chứng minh trong mấy chục năm qua là cái tuyệt thực đó nó giúp họ trị rất nhiều cái loại bệnh, đủ loại bệnh hết. Okay. Whether it's physical ailment or mental ailment, it seems to be very helpful. All right. So this is from Discovery, France, and I try to translate into Vietnamese for you as they go along. And you have questions, please ask us. Okay, stop us anytime you feel like. Nên thầy sẽ cố gắng dịch tiếng Việt cho quý vị nghe. Trong lúc mình nghe như vậy thì tóm tắt cho quý vị nghe để hiểu cái câu chuyện. Rồi xong mà có thắc mắc thì cứ hỏi cho tường tận. Alright? Questions? Okay, shall I roll the movie? Mình coi cine hả? So tonight is movie night. Oui. All right, so we getting popcorn or what? You serious? All right, we get started. Okay. Can you hear? Life expectancy is increasing in Western countries. Can you increase the volume? It's okay? That's why we have invented the term diseases of civilization. Diabetes, hypertension, obesity, cancer. The number of illnesses. Cái xã hội văn minh đó, nó có những cái loại bệnh, nó gọi là bệnh của sự văn minh. Tiểu đường, Creating an atmosphere of distrust. đây là ông bác sĩ bên Nga đó. I can say that we have now reached an impasse. But maybe there's another therapeutic approach, an ancient method. Dùng thuốc không, nó tới lúc là quá sức rồi. Chỉ có một cách pháp người xưa, cách khác người xưa ta đã làm. Germany and the United States, doctors and biologists have already been exploring this possibility for half a century. 20 năm, 50 năm qua, bác sĩ bên nước Mỹ, bên Đức đã nghiên cứu cái này. Can you hear back there? Especially in the treatment of the disease of the Subtitles in English, how do you do that? This is a new approach to cancer therapy, and it's some Where? people would call it a complementary approach. The results of this work open up unexpected perspectives and indicate a different approach to disease and treatment. Khoa học của tuyệt thực. Yeah, but it's still no title. Oh yeah, there you go. So demanding. Nó đòi hỏi vậy sao? Experiment is taking place in the heart of Russia, on the Siberian plains. Bên nước Nga. For the last 15 years, fasting has become a central element of public health policy. 15 năm qua và trở thành cái tuyệt thực là một cái pháp chữa bệnh rất quan trọng cho họ. Based on 40 years of scientific studies, Dựa trên 45 năm nghiên cứu on thousands of patients in the form of và bao nhiêu ngàn người bệnh nhân đã qua những cái thí nghiệm này. methods which are practiced here. Vì vậy họ có cái phương pháp rất là hữu hiệu. After 4 hours by bus on a difficult road, Yuval Baranova 4 giờ đi xe bus tới đây mới được. She's come Xa on the lắm. advice of her brother,
who had been treated with a course of fasting. Cái ông anh đó đã qua cái tuyệt thực này rồi. Bây giờ ông giới thiệu cho cái cô này. Are a few hundred yards away. The scenery is idyllic. Volyachinsk is famous for its hot springs, and since 1995 for its center for fasting. Từ 1995 á, nổi tiếng là về cái trung tâm tuyệt thực. The cures are covered by state healthcare, and the whole building. Chính phủ trả, thành ra có nhiều người tới làm lắm. My brother was asthmatic. Sometimes he couldn't breathe. Anh tôi bị suyễn, thở không được, ngủ không được. After reading an article about fasting, he decided to fast for 21 days. Sau khi đọc cái sách về 21 ông tuyệt cỡ 21 ngày có kết quả. I had a terrible allergy to sweet things, like oranges, that sort of thing. Tôi bị dị ứng những cái đồ ngọt, chẳng hạn như là cam. For years, but nothing helped. Thử đủ loại thuốc hết đó mà không có gì. Cái dị ứng là cứ trở lại hoài. By the seventh day, he was fine. Cái ông anh cô này á, tuyệt thực định thực 21 ngày thì ngày thứ 7 đã bỗng nhiên trở thành bình thường. Vì vậy hết suyễn. Thành ra ông cứ tuyệt thực hỏi. To come and fast here at Volyachinsk. I fasted for 18 days. Thấy cái trung tâm bệnh viện mình họ với trung tâm bệnh viện Mỹ khác nhau. It's a big difference between the hospitals there and hospitals here, huh? У вас остеоартроз, но вам назначить такое лечение. В течение того времени, что вы будете у нас, вы 2 недели проголодаете, 5 дней выйдете. Thành ra cô này đề nghị là bị cái phong thấp, thành ra phải tuyệt thực 2 tuần. The treatment is reassuring newcomers. The patient's involvement is essential. Потом 5 минут. Много случаев, когда приезжают пациенты, прошедшие... Very often, we get people who have been in hospital. They've had the best clinical examinations, but nothing helped. Nhiều bệnh nhân từ bệnh viện khác rất nổi tiếng tới, mà tại vì họ không có được sự hiệu nghiệm khi uống thuốc và chữa bên kia. That's why people often come back. Bởi vậy thường ta tới cái chỗ này. The treatment is absolutely simple. Rất giản dị. Drinking water, Uống nước. and more water for 12 days on average. Đó, ít nhất 12 ngày. Mà không có gì hết. Chỉ uống nước thôi. Can last for 3 weeks. Nhưng khi tới 3 tuần, Severity and duration of the disease. tùy cái bệnh nó nặng hay là nhẹ. For chronic conditions, medication is stopped after 2 or 3 days. Những cái bệnh thuốc lâu kinh niên đó, thì sau 2-3 ngày đã ngừng uống thuốc. This is crucial. A do-it-yourself approach to fasting is out of the question. Thường từ đây có sự họ coi chừng cho quý vị, chứ không thể tự làm được. Во время голодания на самом деле не бывает особо... During fasting, there's no real nutrient Во deficiency. время голодания мыถึงlúc đó như tuyệt thực không có thiếu cái chất dinh dưỡng đâu. D and E, and some other components of the metabolism, but these losses are not critical. Bị mất nhiều cái vitamin, nhưng đều cái này không sao hết, In 15 years, không có gì nguy hiểm. patients have followed courses of fasting here. 10.000 bệnh nhân qua rồi. Records are kept in the archives. The patients came seeking treatment for problems of diabetes, Đủ là bệnh, tiểu đường, suyễn, dị ứng, saw their symptoms disappear phong thấp. after 1 or more courses of fasting. They all say that depriving oneself of food is not the hardest part. The sensation of hunger disappears after 2 or 3 days. Tuyệt thực không khó, sau 2-3 ngày sẽ bớt, không còn đói nữa. Acidosis crisis. Trong 2-3 ngày đầu tiên đó là cái khó nhất, rất là khó. Olga has not eaten for 5 days. Cô này chưa tuyệt thực cả 5 ngày rồi. Results in a feeling of weakness, nausea. Thường có thể có cảm thấy là yếu với là buồn nôn. It's the price to pay for the adaptation of the organism to this Tại vì cơ thể cái vị nó phải cần thì giờ để nó of its reserves. quen. Bây giờ tập cái cơ thể mình dùng những cái mà trong dự trữ trong người. Now it's more or less okay.
My body is getting used to it. Ngày thứ ba rồi, sau ngày thứ ba tôi quen rồi. Today I feel better, but it's still not great. Nhưng vẫn chưa thấy sự Because up khỏe to lắm. the third day, there is a process of elimination and detoxification. Trong 3 ngày đầu tiên đó, nó xả độc ra, Patients don't feel very well. thành ra ai cũng khó chịu lắm. It improves. Sau đó chất độc nó bớt, thành càng ngày nó cơ thể nó sạch hơn và nó khỏe mạnh hơn. So it means that your body is bogged down with all these toxins. Typically, thường ngày cơ thể quý vị nó nhiều cái chất độc tố đó, nó làm cái vị nó phải nặng nề. Can indicate its peak and its duration. Changing its mode of nutrition makes the acidity of the blood increase. During the crisis, all diseases get worse. Trong cái thời gian 3 ngày đầu tiên đó, thì những cái bệnh nó càng ngày nó càng nặng, Case of migraine, for example, như nhức đầu or pain in the joints in hoặc là some nhức xương, or arthritis. But it doesn't last very long. đều không có lâu, Usually no more than 24 to 30. khoảng từ 24 tới 36 tiếng. This crisis is a sign of a profound transformation in the body. Chứng minh là cơ thể quý vị nó đang qua sự thay đổi. On itself. Vì cơ thể nó phải tự dinh dưỡng lấy, dùng cái từ tìm cái dinh dưỡng trong cái thân mình. Survival. The body has three fuels. Cơ thể có 3 cái nguồn gốc, vậy đó, cái nhiên liệu. Is glucose. Đường là quan trọng. Absolutely needs in order to function. The brain cannot do without it. Cơ thể, cái óc quý vị phải cần đường mới làm việc được. After a day of fasting, the glucose supply is exhausted. Sau một ngày đó thì cái chất đường trong cái cơ thể quý vị nó hết. Thế bắt đầu Makes glucose from protein. cơ thể quý vị dùng chế đường bằng từ những cái protein, It will also draw on its reserve. và nó còn có thể dùng đường, chế đường từ những cái chất fat của quý vị. Is known What's as fat? ketone bodies. It is these ketone bodies that will be the main food supply for the brain. The work is done by the liver, which is a real factory for transformations in the body. Thì cái gan là cái mà cái xưởng mà nó chế những cái chất cần thiết trong cái cơ thể quý vị trong cái thời gian. After the crisis, the body Tuyệt thực. finds a new equilibrium. Sau 3 ngày đầu tiên thì quý vị bắt đầu có qua một cái giai đoạn mới. Colonic irrigation, body wraps, Họ bây giờ họ có những cái sauna rồi body wrap này nọ đi thêm. All converge towards the same goal, to stimulate the organs of elimination. Để mà khuyến khích họ xả độc, Liver, lungs, skin are set to work. cái cơ thể nó bắt đầu nó hoạt động mạnh hơn. Eliminate the waste accumulated in the organism. Today is my 5th day of fasting. Tôi ngày thứ 5 rồi, nhìn mặt tôi nè, I look like a young girl. mắt tôi nè, tôi trẻ đó. 100% natural. Even as the body adapts, the head doesn't always follow at the same rhythm. Patients have noticed the psyche influences the body, and can sometimes make it feel needs that it no longer has. Nhưng cái óc cái gì nó vẫn quen, nó chậm hơn một tí, là nó quen cái thói của nó. It's called attachments. The third day is the Cái most chấp trước của cái vị. It's not my Óc của nó phiền lắm. stomach to eat. It's my head. That's what's difficult. Nó nói là khó như cái đầu của tôi đó. You see crisps, Tôi thấy đồ ăn, tôi thấy Coca-Cola, có cái thịt, rất nhiều thịt. When this psychological hunger disappears, Sau khi cái đói của tâm bình này đó, euphoria sets in. thì nó bớt hết á, thì cái cảm thấy sướng lắm. I have a feeling of freedom. Я понимаю, что я сильная, если я смогла сильнее, I've realized that I'm strong. If I can fast, I can do anything. Nên tôi nó nhẹ nhõm, nó khỏe, mạnh hơn, cảm thấy mạnh hơn, sung sức How hơn. does fasting work? How is it that 2/3 of patients feel better? Of course, that figure calls for caution. Is it a placebo? 60% mọi người ta vẫn thấy khỏe hơn. Euphoria that the brain experiences? Or have these changes that everyone describes been actually measured in the body with objective methods? Và phải chứng minh cái này là thiệt chứ không phải chuyện To tưởng tượng. understand, we must go back 60 years, to the time when the Soviet Union was a fortress
and researchers were not allowed to cross the Iron Curtain. The research was conducted in secret laboratories far from the West. As often happens in science, this scientific adventure started with a chance event which happened to a researcher. Ngẫu nhiên 60 năm trước bên Nga Xô đó, tôi bắt đầu làm cái chuyện này. In the Korsakov Hospital in Moscow, the chemical straitjacket had replaced the physical one, but the treatment was scarcely more humane. Ngay bệnh One điên. day, faced with a patient who was prostrate and refusing to eat, a psychiatrist by the name of Yuri Nikolaev broke with tradition. He decided to let the patient follow his instinct instead of. Có một cái bệnh nhân không chịu ăn, mà một cái người bác sĩ tâm lý đó, bệnh tâm lý á, là để ý kệ cho nó ông nhìn đói. Thì bỗng đến ngày thứ 5 thì bỗng nhiên cái bệnh nhân nó bình thường lại. Ngày thứ 10 bắt đầu đi bộ lại, nhưng mà không nói chuyện. Ngày thứ 15 uống một cái ly nước apple, rồi bắt đầu đi bộ, xong rồi trở thành bình thường. The man eventually recovered. The case was unique, a mentally ill patient treated by fasting. Chứng minh là một cái người mà bệnh nhân mà bệnh tâm bệnh đó được lành bệnh nhờ nhịn đói. Thành ông bác sĩ tâm lý đó cứ tiếp tục thí nghiệm và thành công rất là lớn. Đủ có loại bệnh tâm bệnh hết đó. Bác nhịn đói từ 25 đến 30 ngày. That's the only in Soviet Union can you do that. Bên Nga mới làm được rồi thôi, chứ Việt Nam mà chắc không được. Kiện mình đó. The doctors were opposed to fasting because they did not understand the essence of it. Bác sĩ không có tin tuyệt thực. People usually think of being hungry as something bad. Họ nghĩ là đói là nghĩ là chuyện xấu. Từ từ phải chấp nhận là cái tuyệt thực nó có thể chữa bệnh. To silence the critics and make scientific history, Nikolaev undertook a vast research program. Physiological and biochemical tests, hormonal parameters, and encephalogram readings were studied during and after fasting in hundreds of cases. Thì người ta bắt đầu thí nghiệm những cái này để chứng minh đó. The psychiatrists established a correspondence between the observed changes in the body during fasting and the improvement of the patient. Fasting has an impact not only on mental illness but also the entire personality. Không phải nó tốt cho những cái bệnh không, mà còn cái bản tính của người nó cũng đổi nữa. Fasting has a stimulant and an antidepressant effect. The stimulant effect takes place during the first week of fasting, and the antidepressant effect in the first week of starting to eat again. The third type of effect is a calming sedative effect. It could be observed giúp quý vị bớt chán chường, mà còn có vẻ có nhiều sức hơn. Nikolaev treated 8,000 patients with fasting with a marked improvement in 70% of cases. 6 years later, 47% had maintained that improvement. Some could resume a normal life and raise a family. Có hiệu quả lâu dài. Nikolaev and his team noticed that not only the psyche of patients improved, but also their physical ailments such as hypertension, arthritis, Cái riêng cái tâm bệnh không, mà những cái bệnh khác cũng có, như là phong thấp, suyễn này nọ. and launched a campaign to check the results. This was in 1973. It conferred the task to several well-known doctors, among them Professor Kokosov and Professor Maximov. Thầy giáo nổi tiếng, họ bây giờ họ nhảy vào nghiên cứu. So I had two objectives.
to verify if the method works, and if so, to explain why. Ông này là bác sĩ. We had to study the secretions of Một the bên stomach, là bệnh dịch bệnh phổi, bên là bệnh tiêu hóa. the bacterial profile, the level of immunity, and the exchange of minerals and vitamins. The workload kept increasing with thousands of patients. The researchers confirmed the results of Nikolaev. They compiled precise lists of indications xác nhận and cái sự hiệu quả. fasting. Indications: bronchial disorders, cardiovascular disorders, Đủ thứ cái bệnh thân bệnh đó, có hiệu quả. endocrine disorders, Tiêu hóa, digestive disorders, bone or joint disorders, skin phổi, disorders, contraindications, ung thư, tuberculosis, diabetes of the type 1, tiểu đường, chronic hepatitis, thrombophlebitis, hepatitis, anorexia. đủ thứ đó. But how can you explain the effects of fasting? Fasting causes a state of stress. This activates sanogenesis, or recovery mechanisms, and autoregulatory processes that are usually inactive because of our lifestyle. Lý do nó hiệu quả là tại vì lúc quý vị tuyệt thực như vậy đó, cái cơ thể kia đi vào một cái cách hoạt động mới để nó tự hồi phục lấy, mà thường ngày nó không có làm. In this case, food deprivation. Cái hệ kháng phòng vệ của quý vị đó. Faced with starvation, the body triggers an Khi mà tuyệt thực á, cơ thể nó không có đủ dinh dưỡng á, thì nó hét sùm, The hormones mobilize the nó body's di reserves. chuyển đủ thứ á. Some also have an anti-inflammatory effect. For the Russian doctors, it is these self-regulatory mechanisms that produce therapeutic effects. Many aspects of blood composition improve, for instance, the levels of glucose, cholesterol, triglyceride, and insulin. Meanwhile, the energy expenditure of the body gradually decreases, Thì cơ thể nó đầy đủ hơn, mà dùng là ít hơn. and blood Thành pressure ra nó tốt hơn lúc trước. system goes into a state of rest. Cái hệ thống tiêu hóa nó ngừng làm việc. So, if fasting has the ability to stimulate the healing powers of the body, how can we measure that capacity? Thành rõ ràng là cái tuyệt thực nó giúp quý vị có thể tự chữa lấy cái cơ thể mình. This pulmonologist has treated nearly 10,000 asthmatic patients through fasting. Ông bác sĩ này đã chữa 10.000 bệnh nhân qua cái tuyệt thực. Tuyệt thực bệnh nhân của suyễn. Research has indicated changes in cells in the lungs mucosa. Khám phá rằng là khi mà tuyệt thực á, cái phổi quý vị nó These black cells mạnh show lại. the presence of histamine, which causes a hypersecretion which leads to bronchial spasms. After 12 days of fasting, there is no more histamine. Cơ thể nó tự điều hòa lấy trong cái phổi đó. These data are unique because these particular questions have never been asked. There is no equivalent anywhere in the world. We study both general changes in the body and local changes. And we saw the disappearance of substances which lead to edema and inflammation. Bronchial asthma is a chronic disease. It cannot, according to conventional medicine, be healed, but only be contained. Many patients are condemned to rely on inhalers or other treatments. Bệnh suyễn đó không chữa được mà chỉ tạm thời thôi. Ông nói là nhờ cái tuyệt thực có thể chữa được cái bệnh suyễn này. Sau khi nghiên cứu 1.000 bệnh nhân, those who adopted appropriate eating habits after the period of fasting. Sometimes several treatments were necessary. 10 to 15% were completely cured. 10-15% có thể hoàn toàn lành bệnh. Experimental data was collected from the four corners of the Soviet Union, with one ambition, to establish fasting as part of public health policy. The Academy of Sciences validated the results and published them in impressive collections. Bên Nga họ chấp nhận cái tuyệt thực là nó giúp chữa bệnh. Despite the magnitude of this work, which has no parallel elsewhere, and the wealth of clinical descriptions and the number of diseases covered, some grey areas still remain.
Yes, the lab results show that it works, but why? How do the mechanisms that we call sanogenesis get set in motion? What is sanogenesis? I still don't have an answer to that question. Nó hiệu quả được không hiểu tại sao? Vẫn chưa hiểu hoàn toàn hiểu được. Come from researchers in the West. Over here, no state has ever funded that. Qua bên Tây phương. Pharmaceutical industry is of course not interested. However, the practice of fasting is growing and has recently made its entry into the political and scientific arena. The next stop in our Qua journey nước Đức. is Germany. In this country, 15 to 20% of the population claims to have already fasted. Xứ này đó, 15-20% đã tuyệt thực rồi. Was created on the shores of Lake Constance. Là cái trung tâm tuyệt thực đó, là ở cái lake này là 60 năm trước. The same as on the shores of Lake Baikal. Eliminate. And the elimination is done in a group. Tin là làm tuyệt thực nó sẽ bỏ những cái độc tố. 2,000 people stay here every year. They come to seek relief from chronic illnesses and also for the prevention and control of risk factors such as hypertension, diabetes and obesity. Tới đây họ còn kiểm những cái về tăng siêu với là mập với lại tiểu đường. And no one puts a hot water bottle on his liver. Normally, he works in a glass tower in Zurich. Ông này bệnh gan. I'm a banker, and I had to travel in the Soviet Union. Tôi làm nhà băng. If you want to do business there, you must drink. Qua bên tôi làm việc bên nước Nga đó, quan kia tôi phải uống rượu. The effects of accumulated. Cái gan tôi nó tiều. My liver had grown 7 centimeters, and I had. Càng ngày gan tôi càng bự ra. My GP, who is also a cardiologist, told me that's enough. Either you change jobs and finish with Moscow, forget Russia, no more vodka, or you take up fasting. And personally, I couldn't imagine being able to fast. Bác sĩ tôi khuyên tôi nên tuyệt thực. For 3 weeks, hungry all day without a glass of wine. Sao mà tôi có thể đói bụng cả ngày mà không uống được một cái ly rượu nữa. After the first treatment, Mr. Bell's liver shrunk back to its proper size. Sau tuyệt thực, and his blood cái tests went cơn back tuyệt to thực đầu normal. tiên đó, thì cái gan nó xẹp lại như lúc trước. And returns each year. Thành mỗi năm này trở về, trở lại cái chỗ này. Fasting resets his counters to zero. No, these are not the traditional glasses of water. As a small departure from the rigors of fasting, a light soup or fruit juice are served twice a day. These 250 Họ còn cho cái vị ăn súp nữa. crisis of acidosis and make the first days easier. Ăn như vậy mấy ngày đầu nó đỡ dễ That khổ is a hơn. particular feature of the method developed by Otto Buschinger, the man who created the center. He was an army medical officer who suffered from rheumatic fever and was sentenced to a wheelchair by doctors in 1918. He recovered with 2 successive fasts. This dramatic recovery led him to explore the therapeutic possibilities of fasting and create a treatment center. 90 bác sĩ này cũng đã có cái hiệu nghiệm với là tuyệt thực và chữa bệnh cái phòng thấp nặng lắm, liệt phải ngồi trên xe đẩy thôi. Chữa 2 lần là hết bệnh ngay. This interpreter, who lives in Switzerland, suffers from severe rheumatism. She has decided to fast for 12 days. Did I think I wouldn't be able to move anymore? Yes, I did. Last year, I really had a moment of despair. I said to myself, I'm still too young to be bedridden. But that was going to be my life, especially since I live alone. I arrived in February stuffed with pain medication. I had been taking anti-rheumatics, I had been taking cortisone, all the stuff they normally give. And I was exhausted by it all. I felt completely worn out. Cái bệnh phong thấp rất là nặng, uống đủ loại thuốc hết đó. Tôi sợ trong tương lai tôi sẽ liệt giường, tại xương nhức và đi không được. Tôi tuyệt thực là bỗng nhiên thấy người nó khỏe lại.
But I do feel like my body can now heal itself. I thought I'd always be stuck on medication, but I'm not. I stopped. Ngừng uống thuốc luôn nữa. Depending on the severity of the disease and how long it has been established, stopping medication is not always possible. Không phải ai cũng ngừng thuốc được. This patient comes twice a year for a stay at the clinic. Suffering from very advanced psoriatic arthritis, he don't imagine that he'll be completely cured. Hôm nay vì bệnh phong thấp này cái đầu gối rất là nặng. Dr. Drinder, a rheumatologist who has worked 9 years in a university hospital, is trying to reduce the doses of drugs through fasting. Cố gắng cho ít thuốc một cách bắt cái này tuyệt thực. We also know this phenomenon in the case of rheumatoid polyarthritis. It has been shown that when fasting, we need less non-steroid anti-inflammatory drugs. That's a good thing, because the side effects of these drugs are not negligible. Mr. Bao will end his fast tonight. It's a crucial moment. Eating unsuitably and too much would jeopardize the success of the treatment and could even be very dangerous. The body must get used to food slowly. So the period of starting to eat again is tightly controlled, both in Germany and Russia. I always look forward to this moment, but in a way I'm pleased. On the other hand, I have some nostalgia because it was a good experience. Anyway, if it's a soup or whatever, I really enjoy it. Are you impatient or not? A little bit. Yes, a little bit. We should be able to lead the healthcare market with fasting as the central element. Today there is an extraordinarily lucrative market for the treatment of disease, especially chronic diseases. When a diabetic becomes chronic, Mấy bệnh kinh niên có thể chữa được với nhờ cái tuyệt thực. Or do operations. So it's quite a fertile market. Có hiệu nghiệm cho rất nhiều người. Putting fasting at the center of the healthcare market, taking on the chemical monopoly on disease and cutting the profits of the pharmaceutical Nhưng mà đụng laboratories. chạm những cái hãng mà nó bán thuốc. But in Germany, things are starting to change. Nhưng ở bên Đức á, bắt đầu đổi. In 10 years, in an annex of Berlin's Charity Hospital, the largest public hospital in Europe, one floor of the building is reserved for patients being treated by Vì đang dust. thay đổi bên Đức á, A dozen public nhà thương này hospitals một do the same. The practice tầng is á, gradually finding its place in để the cho bệnh outskirts nhân of the tuyệt thực. Professor Michelsen has conducted several scientific studies on fasting. He offers this therapy to patients suffering from rheumatism, metabolic syndrome, or heart problems. The treatments are reimbursed by the Social Security system. Nearly 500 patients undergo treatment here every year. Following the Bushinger method, demand is increasing, and the service has to refuse patients for lack of space. Rất là đông người xin tới đây mà không đủ chỗ. Without being aware of the Russians' work, Michelsen has also measured hormonal changes in the body. Beispielsweise haben wir bei In many studies on patients, we found the presence of epinephrine, norepinephrine, dopamine, leptin, and serotonin. That is to say, hormones that have a strong regulatory influence on the metabolism and also influence mood. Lúc mà tuyệt thực á, có những cái hormone nó rất là tốt cho cơ thể quý vị, bộ như nó được tiết ra. The level of serotonin, often called happiness hormone, is increased. Like the Russian psychiatrists, Michelsen has seen an improvement in mood in patients who fast. He also noticed a reduction of pain and an improved sensitivity of the insulin receptors. He found that fasters showed an increased readiness to adopt a healthier lifestyle after the fast, which would be conducive to maintaining good health. Wenn ich jetzt Studien gemacht hätte mit einem neuen If I had been studying a new drug and got these results, I would certainly be getting calls every day with proposals, financial aid, and money for research.
Nếu như tôi có cái loại thuốc mới mà nó có những kết quả như vậy, tôi chắc chắn là gọi người ta rất muốn nghe cái chuyện này. Nhưng đều không ai thích nghe cái chuyện thực này hết á. It's very easy for critics and skeptics to say that there are not enough studies, when we know that no funding is granted for just those studies. Không ai bỏ tiền ra để nghiên cứu cái chuyện này hết. Zen is no longer focusing on the fundamental mechanisms of fasting. As a physician confronted every day with an increasing number of chronic diseases, it's in this area that he particularly sees a need. We need 2 or 3 major serious studies. I'd say for rheumatism and rheumatoid arthritis, diabetes and hypertension. Thậm chí chúng ta có tiền để mình nghiên cứu về cái bệnh phong thấp, bệnh tăng siêu, bệnh tiểu đường, nhưng đều không có tiền. Phải tốn nhất là mấy triệu, thành họ không có tiền. On the other hand, critics of fasting continue to brandish a compelling argument. Fasting is dangerous. So what are the facts? How can we know the body's limits for fasting? It's impossible to conduct such experiments on humans for obvious ethical reasons. But the study of wildlife can provide an answer. That answer will throw a remarkable light on the mystery of its mechanisms. Nghiên cứu người được vì nghiên cứu súc vật. In the frozen lands of the Antarctic continent, there's a strange bird that's fascinated scientists for decades. The male emperor penguin practices fasting spontaneously in his colony on the ice. Con penguin này đó. While he's sitting on the egg, waiting for the female to return, Tuyệt the thực. male is able to go without food. Như khi nó ngồi trên cái trứng, nó ấp trứng đó, 4 tháng liên tiếp. This extraordinary faculty has always amazed YongHua. Early on, the researcher asked himself, Is the emperor penguin a professional faster with mechanisms that don't exist in man or in other animals? Người Tây nào cũng thắc mắc là chỉ cái con chim penguin là mới có cái khả năng hay con người mình là sao? In his CNRS laboratory in Strasbourg, YongHua brought together all that has been written in the West on the subject. But he couldn't find the answer. However, there are a few certainties. Fasting can be dangerous because as the body feeds on its own resources, it's using up its reserves of protein. But the muscles are composed of protein, and the heart is a muscle. Sợ là khi mà tuyệt thực như vậy, những bắp thịt nó có thể bị hại, nhất là cái thịt, tim mình là cái thịt đó, có thể nguy hiểm. Thành phải nghiên cứu mà cái protein lúc mà tuyệt thực nó ra sao. The result was remarkable. During most of their fast, proteins provided only 4% of their daily energy expenditure. Thì họ khám phá là không có nhiều, xài bao nhiêu hết đó. The body is perfect. 95% của cái nhiên liệu là từ chất mỡ của mình. Nhớ không? Cái đường nó hết rồi đó, thì nó chạy qua nó từ protein, nó chế chất đường từ protein trong người mình ra. Nhưng thiệt ra được có 4% thôi. Tự động mới chuyển qua mấy cái chất mỡ, chất béo. 96% còn lại từ chất béo ra. Thành ra có thể được cả 100 ngày mà không sao hết. 100 days. Sau khi mà hết rồi đó, khi mà chất béo nó hết rồi đó, thì lúc đó là mấy cái protein nó bắt đầu nó bị sử dụng đó, thành ra không thể quá lố được. But do other animals have the same mechanism? Jean-Patrice Robin, who works with YongHua, is conducting an experiment. Ông này nghiên thí nghiệm với mấy con chuột. They're weighed daily and their urine is sampled. How will the rats adapt to fasting? Will their proteins run out faster than those of the penguins? Surprisingly enough,
the results are similar. Cũng nghi chắc như con chuột với là con penguin nó cũng giống nhau, không khác gì hết. So there's no difference. A basic fasting mechanism which allows the individual to survive long periods of starvation is a common mechanism. This observation opens up unexpected perspectives with huge implications. Et si le mécanisme est commun, If the mechanism is common, ce mécanisme il est it means that this mechanism has existed ever since there have been animals on Earth. et l'homme, on voit qu'il And we can see that man has the same capability. Thành nếu mà súc vật nó như vậy thì con người mới cũng có khả năng như vậy luôn nè. Dangerous is an adaptation which has existed from the earliest days of life on Earth. Tại vì lúc thời trước con người mình phải nhịn đói rất là lâu. Presents no danger. ne présente aucun danger. The ability to fast must have been a coping mechanism shaped by evolutionary history. On that scale, there's not much of a gap between penguins and man. Thành ra cái khả năng mà tuyệt thực này đó là tất cả súc vật con người đều có thể có hết. Weighing 70 kilos has around 15 kilos of fat reserves. Enough for a healthy person to keep going for 40 days. Người bình thường có thể tuyệt thực 40 ngày. From the perspective of evolution, it is likely that survival normally involved periods of fasting. Lúc trước đời xưa đó, đời With regular meals and a well-stocked historical anomaly. ta phải cần nhịn đói So để it's mà not surprising that the body encounters difficulties when it doesn't fast and eats constantly. thành cơ thể phải có những cái khả năng để mà tự bảo vệ đấy. Our genetic heritage appears to be less adapted to this situation than it is to fasting. Bây giờ mình ăn quá nhiều đi, cơ thể mình nó theo không được. Better equipped to deal with lack of food than excess. Cơ thể mình mà thiếu nhiên liệu thì nó sinh tồn hay hơn là nó có thể quá đầy đủ. If that hypothesis is valid and the ability to fast is inherited from our evolution, it must be observable in the genetic code. The memory should be inscribed there. Longo is a young Italian researcher working in a laboratory at USC, the University of Southern California in Los Angeles. Đại trường USC. His field is gerontology, the mysteries of Bác sĩ này là nghiên cứu về cái bệnh già. At 16, he emigrated to the United States in the hope of becoming a rock star. Now, he's an internationally renowned biologist. Welcome to California. Like all gerontologists, Walter Longo has a goal: delaying chronic diseases that appear with age, such as Alzheimer's and cancer, and generally slowing down the effects of aging. Nghiên cứu về cái bệnh già, nhất là khiến những cái bệnh như Alzheimer này nó không xuất hiện ra. An animal over a long period allows it to live a longer and healthier life. Longo is aware of that. One day, he decided to take a decisive step. Why not try the extreme form of calorie Ông quyết định restriction? dùng cái pháp tuyệt thực. The idea seemed ludicrous, especially in those sophisticated laboratories in California, but not to Longo. He had an intuition that fasting might protect the body against all sorts of toxins. Ông nghĩ rằng là cái tuyệt thực nó khiến giúp quý vị cơ thể mình nó chống lại những cái đề kháng lại những cái độc tố. He took mice with cancer. Kiếm những con chuột mà có ung thư chia ra hai nhóm. The second group fasted for 48 hours. Nhóm không, một nhóm tuyệt thực 48 tiếng đồng hồ. So then I convinced a few graduate students that first thought it was a crazy idea because it's very counterintuitive. You think you start something and it's going to become weaker, right? It's hard to, especially for somebody young, but even for somebody very experienced, our own colleagues, it's hard to imagine how you can
start something. Sao mình tuyệt thực mà có thể là người nó mạnh lên được? Chắc là phải yếu chứ. Theo lý là phải yếu. Là nó mới chích cái thuốc chemotherapy chữa bệnh ung thư đó trồng cho mấy con chuột. Ngay những đứa tuyệt thực nó có đủ sức không? Kháng cự, kháng cự là không? Khám phá rằng những con chuột mà nó tuyệt thực á, thì nó vẫn còn sống. Còn những con chuột mà nó ăn thường lệ như vậy thì chết. And so I asked her to repeat it, and I asked the people here to repeat it, and both of them came back with exactly the same results. This is a video showing the behavior of the two groups treated with chemotherapy. In these images, filmed by the laboratory, the differences between the two groups of mice are obvious. On the one side, those who fasted seemed perfectly healthy. They move normally, their hair is smooth, Cái their nhóm tissues are not damaged, and their chuột mà cognitive nó functions seem tuyệt thực á, intact. nó da lông nó tốt mà nó đi Here on the right are the mice who bình ate thường. poorly. Còn cái nhóm mà nhóm không có tuyệt thực á, nó nằm yên chỗ. They're in bad shape and they just lie prostrate in their cages. Detailed examinations showed that their heart and brain were also affected. The news was a bombshell. As soon as the study was published in a scientific journal, the press was talking about it. The results for the moment only concern mice. No matter. The journalists spread the word. Fasting protects from the side effects of chemotherapy. This is the Norris Hospital in Los Angeles, one of the largest anti-cancer institutions in the United States, where 200 therapeutic trials are conducted each year. Here they took the discovery very seriously. The hospital board decided to launch a clinical trial on patients without delay. Dr. Tanya Dorf is Thương chữa ung thư này quyết định thử cái này, thử cái tuyệt thực. The people fighting cancer in the front line know that they need new strategies. I've always felt that it's so unfortunate that our tools for treating cancer are destructive. They attack anything that's growing quickly. They're very indiscriminate, and we're developing better targeted therapies. But I think it makes a lot of sense to try to protect the body and maximize the damage done to the cancer and minimize the harm done to the normal body. But we should be cautious. Not many patients have been recruited yet. This patient has fasted for 24 hours. Others have done 48 hours. No longer for now. The first step is to prove that fasting is not dangerous for cancer patients. For this revolutionary approach goes against official recommendations, which prescribe the opposite, an increase in calories and protein before each chemotherapy session. The experiment needs to gradually expand to larger numbers of patients. There's no lack of money. Public and private funds are flowing in. In fact, fasting is not a substitute for medication. By reducing the side effects, it could even make it possible to increase the doses of chemotherapy. As a doctor at the hospital remarked to us, imagine, it's a treatment that's easy to implement and cheap. This trial has an important proof of concept. If we can demonstrate that patients have less toxicity after they are fasted, this will transcend and potentially be applicable to many patients getting cancer therapy, not just one disease, but maybe the whole spectrum of cancer treatment. Tuyệt thực nó khiến cơ thể cái việc nó bớt độc tố đó, thì nó sẽ giúp chữa đủ các loại bệnh, không phải chỉ riêng ung thư đâu. Nora Quinn is not waiting, even though she's anything but impulsive. This county judge from Los Angeles wanted to tell us her story, and at the same time, meet the scientist who has restored hope for her. Đây là con tòa, cái bà con tòa. When she read an article in the Los Angeles Times describing the work of Longo, Nora Quinn made her decision. Bà con tòa này bị bệnh ung thư vú.
Nghe cái ông bác sĩ USC đó, anh bà muốn tới thử. Nói 10 năm tôi phải chết. Thành ra thử đại. Không thể đợi được. And I was very lucky. My oncologist was open to the idea. She didn't encourage me to do it, but she didn't say no. She said, if you want to fast, go ahead, do it. Because I don't think it'll make any difference, but go ahead and do it. Bác sĩ ung thư tôi nói là không sao, tôi muốn làm gì đâu, tôi nghĩ không có hiệu quả gì đâu. 5 chemotherapy sessions. She was afraid of the side effects, especially the disturbance of her cognitive functions. Under the supervision of a doctor friend, Trước khi dùng chemotherapy đó thì cái bà quan tòa này thiệt thực 5 ngày. And could continue working. For the next 2 sessions, her oncologist persuaded her not to fast. She reacted very badly to the chemotherapy. Rồi lần sau mấy cái chữa bệnh chemotherapy 6 thì không có tuyệt thực thì thấy người nó yếu hơn nhiều. Thế nên bà quan tòa này biết là cái nhờ cái tuyệt thực mà cơ thể mình có thể kháng cự được cái chemotherapy. With fewer side effects and less long-term fatigue and chemo brain than my friends who did not fast, who went through similar rounds of chemotherapy. There's no question in my mind. Nora Quinn is not the only patient who have fasted spontaneously. Among the 30 people who've tried it, the Norris Hospital was able to take a sample group of 10, see their medical records, and obtain their analysis. Nora Quinn was part of that study. The results confirmed those observed in mice. The fasting made chemotherapy more bearable. Fatigue, weakness, nausea, and headaches were significantly reduced. But if fasting protects the potentially devastating effects of chemotherapy, how does it affect the chemo itself? Does it make it more effective or not? Before answering this crucial question, we need to first understand the mechanisms by which fasting protects healthy cells. Does fasting cause a change in gene expression? Longo selected cells from the liver, heart and muscles. If we unravel the DNA strands, here are the genes. These genes are directing the work of the cell. Their expression is normal. After 2 days of fasting, Longo observed a radical change in the expression of the genes. Some were overexpressed, others underexpressed. The genes had modified the cell's functions, putting them in protection mode. It was a total transformation which happened very quickly, as if this ability came from an ancient genetic memory. The normal cells, having learned all the lessons in those 3 billion years, enter a protective mode. They have to, because there's low glucose, low nutrients, they have to stand by and stay as protected as possible. And chemotherapy is one of the things they have to be protected. So the cells protect themselves as an atavistic reflex. Yvonne Mao, the penguin specialist, had put us on that track. But if fasting protects healthy cells, doesn't it also protect cancer cells? If so, Longo's whole thesis collapses. Let's compare a cancer cell with a normal cell. After 2 days of fasting, the genes of the cancer cell are expressed in the opposite way to those of the healthy cell. As the cancer cells have undergone genetic mutations, they've lost the evolutionary memory and the protection mechanisms do not occur. The cancer cells hate this low glucose, low growth factor environment, and not only they do not become protected, they become more sensitive to the chemotherapy. In fact, even in the absence of chemotherapy, they can die. Không phải những cái tế bào bị ung thư đó, khi mà tuyệt thực á, bụng như trở yếu hơn và nó dễ bị hủy diệt hơn. For cancer cells, fasting is a nightmare. I recently presented at one of the largest pharmaceutical companies in the world, and I basically challenged the executive of the company to come up with a cocktail of drug, not just a single drug, but a cocktail of drug that will have more
potent effects in general than fasting will have. Are we ready to see the world differently? Imagine that consumption wasn't the pillar of our economy. Imagine that doing without was not considered a failure. Are we ready, as Nikolaev's son put it, to turn our heads back to front? Today, Alexei Kokosov continues Nikolaev's adventure, but times are hard. The fall of the Soviet regime in the 90s disrupted the public health system. A course of fasting now has to be paid for, and it's too expensive for many Russians. But there's still a place on this earth, hours by plane from any major city, where the state actually encourages and develops the practice of fasting. On his way to the Goryachins Sanatorium, which is celebrating its 200 years of existence, Kokosov meets up with his former student, Dr. Bataeva. Kokosov has trained more than 100 doctors in Siberia. Does that seem strange? Here, resources are limited, and there's a fragile ecological balance. Frugality is a necessity, so fasting doesn't seem crazy. It isn't seen as a punishment. Abstinence is given its rightful place. The Minister of Health, who is a physician himself and a keen defender of fasting, provides enthusiastic support for the practice. Еще раз, ждите моей команды. Курорту Горячинск 3-4. Ура! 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 РДТ 15 лет. 3-4. Ура! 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 Праздником! Maybe this little republic should make us reconsider our hesitations and reconsider our healthcare model, which often seems to see disease as a marketing opportunity, and make us think twice about the mirage of growth without limits, when evolution itself has programmed us to cope with deprivation. Are we ready to fast? Week off, 2 weeks off. The one thing though, you have to pay attention to, cái mà quý vị cần để ý tới đó. Fasting has a lot of advantages, physiological advantages. Cái cơ thể quý vị lúc mà tuyệt thực á, nó có nhiều cái lợi điểm lắm. It's your mind that sometimes doesn't adjust. Thì cái tâm quý vị nó không có chịu theo á, thì cái đó nó có lủng củng. That is why a lot of these people, like they said, the percentage of success is like 60%, is that 100%? It's because of these people. They mentally refused. They mentally rejected that. Okay. Nói cái vị đó, cái cơ thể cái vị nó có thể tự chữa bệnh được, nhưng mà tại vì cái tâm cái vị nó bệnh hoạn, thành nhiều khi cái sự thành công nó không có lớn hơn nữa là tại vì người ta bác bỏ cái pháp này một cách miễn cưỡng thôi, tiếp tục cách miễn cưỡng thôi.
Your body, your DNA has its program to take care of itself under stress. Cái cơ thể chúng ta nó có thể có cái khả năng mà nó có thể tự bảo vệ lấy khi mà bị gặp cái sự nguy hiểm. Okay, so the fasting is only one of these natural mechanisms where the body goes into fighting mode. Thành ra cái thực là một trong những cái phương pháp mà khiến cái cơ thể quý vị nó vào cái trạng thái là nó đấu tranh. Just like when you meditate, như quý vị lúc mà quý vị thiền cũng vậy đó. You cross your legs, quý vị xếp bằng đó. Okay, your blood cannot circulate freely. Cái máu quý vị nó không được lưu thông như thường lệ. So your body, so we tapping into your natural body, your body's natural ability to fix the problem itself. Cái gì mình chỉ lợi dụng cái cơ quan mà tự chữa bệnh của cơ thể quý vị. Máu nó không chạy được tự động cơ thể nó thúc chừng nào nó chảy được thôi. Okay. So that's the analogy between the two processes. Có hai cái nó song song với nhau ở cái chỗ đó. Okay. Any questions? Yes. Master, what is the longest you think we should fast? I would build it gradually. I would build up gradually. Đối với thầy đó, thì mình làm từ từ đó. You build it up. I would build up, incrementally. Mình lên từ từ đó. Because our method of fasting is like different from theirs. Tại vì đó, cái phương pháp tuyệt thực của mình nó khác của họ một tí. Theirs, excuse me. Theirs I feel is not as effective as ours. Phương pháp của họ còn chất đường ở trong mà còn uống, and they still eat, especially the Germans, they still eat soup and so forth, and it only slows down the process. Nước Đức chẳng người ta tuyệt thực người ta cho cái vị uống mấy cái súp nữa, mấy cái cháo, cái đó là không cần thiết. It's not necessary. Okay. It makes it easier, it makes it more tolerable for the patients, but it slows down the healing process. Nó làm như nó nhẹ nhàng hơn cho bệnh nhân, nhưng điều thiệt ra nó không có lợi gì nhiều. Okay. Cơ thể cái vị đó nó càng bị shock chừng nào nó càng hoạt động mạnh chừng đấy. If you put your body into a shock state, it will be able to rise to the occasion. Okay. So I would go, if you do 3 days, you feel miserable, so do 5 days. Okay. Tức là làm thực 3 ngày thì cái vị rất là khó chịu. And it's a test. If you do 5 days and you feel better, hopefully, ngày thứ 5 chắc cái vị, ngày thứ 3, thứ 4 chắc cái vị có đầu cơ thể nó đổi. And you keep on increasing it. Ours is 9 days. Pháp chúng ta là 9 ngày. Yeah, you can do it 3 to 9 days. But my master proposes 9 days because somehow he feels it's the optimal cycle for fasting. Ngài YongHua đó, Ngài dạy chúng tôi rằng là cái tuyệt thực 19 ngày nó có cái chu kỳ trong 90 ngày, cơ thể mình thay đổi, your body changes within 9 day cycles. And these people don't know. Mấy người này bác sĩ người ta không biết. So our fasting mechanism is far better. Yes. It looks like that Russian clinics, they constantly drinking water while they're fasting. Yeah. And that's why ours is slightly different. We don't drink that much water. Not so loud. Go ahead. It's very, very safe because the body can function within 40 days. Remember, these doctors they said within 40 days your body is okay. Bác sĩ nói là
40 ngày cơ thể quý vị thực vẫn được như thường, không sao hết. After 40 days, that's when you go, so becomes more challenging. 9 days is really nothing. 9 ngày không sao hết đó. Okay. Yes. What? The average person can be 40 days. Okay. You can easily do 40 days. Okay. Now that you asked. Okay. Cô này có thể làm 40 ngày được. Yes? He says 40 days, probably don't have any energy left. You'd be amazed. Mấy cái người đó, tuyệt thực 12 ngày ta vẫn tỉnh bơ. Không, cái tụi Nga đó, cái nhóm người bên Nga đó, họ chỉ uống nước thôi, họ không uống gì hết đó. Từ Đức mới để chế ra uống súp này nọ để mà nó lấy mì dân vậy thôi, chứ còn thì ra không cần. Even like 12 days, the Russians, they only drank water for 12 days. They have no problem. They could function, they walk around, they see they lie on the stream right there. It's such a cool thing. Yeah. Both people, they experience 4 days, 4 nights without food and water, and when they go down to the boat body, that's when they get seasick, real seasick. Yeah. Okay. So it is a very, very good thing. I was reluctant until I saw more this thing here, because that shows you that the scientific evidence that is no threat to your body, no threat to your life. Okay. Do khi bị chứng minh rằng là cái này, những cái dữ kiện mà khoa học chứng minh cho quý vị thấy là nó không có nguy hiểm cơ thể quý vị đâu. It's actually very good for you. Okay. Again, I noticed my students who fasted for 9 days already. Học trò thầy mà nó đã thực 9 ngày rồi đó. The problem they had is that here is not the body. They complain. Say, I don't have any energy. Nó than vàng, nó tại con không có sức. Okay. She swims. Yeah. He fasted 12 days. Phải không? 13 days. 13 ngày, 2 ngày đầu có ăn 2 lát mì buổi sáng, còn mấy ngày sau là tôi có giác mà 10 ngày nữa được. Tại thì thầy kêu nghỉ, chứ đâu có cái gì đâu. Thầy đi ra cái thật sự. So he fasted 13 days. The first 2 days he ate some slices of bread. First 2 days, and after that he stopped. And then I yanked him out of there. Otherwise, he felt like she could go for another 10 days. After your body is adjusted to it, it feels very, very pleasant. Feel very light. Cơ thể cái vị nó quen rồi đó, là mình thấy nhẹ nhàng dễ sợ lắm. Again, I'm telling you, the people I notice, my students who fasted, the problems because of this. It's up here. The body feels good, but the mind is not. The mind bitches. Okay? Thành ra cái hàng học trò thầy nó than phiền là tại vì nó bị tâm bệnh chứ không phải là cái cơ thể mà làm không được. Your body can handle it. 9 days is nothing. Yes, sir. Is it hard to sleep after you have fasted a few days? Hỏi là is it hard to sleep after you fasted a few days? Hỏi là sau khi mà quý vị thực vài ngày nó ngủ được không? The answer is that he didn't sleep at all. After I slept about
Yeah, I remember you saying that. And then I wake up about 5 o'clock and I sit like that day and night until 13 days. No hungry, no nothing, no pain, nothing. I'll be very much for 10 more, but matters help someone come and take me, tell me something. Matter say, matter like because we think about the food. I didn't think about the food. Really? No? When I feel a little dry, I slip a little water to wet, make my leg wet. That's it. You feel very good because your body feels lighter and you feel your mind is such a level of peace. Cái mà quý vị lúc thiệt thực đó, cảm thấy rất là sung sướng, tại vì cái tâm quý vị nó nhẹ, cơ thể và tâm nó nhẹ nhàng dễ sợ lắm. You realize when you're fasting, here's what happens when you fast. Quý vị thiệt thực chuyện gì xảy ra? One of the few things that first few things that happen is that your mind shuts down. Quý vị tiêu cực, quý vị thấy rằng cái tâm quý vị bắt đầu nó ngừng suy nghĩ. You stop processing, you stop thinking. Because then you help me realize that actually the mental processing, the thinking is what consumes the most level of energy. Sao? Vì thầy thấy như vậy thầy mới biết rằng là cái tâm mình á, cái nó suy nghĩ là nó tốn rất là nhiều calorie. Thành nó phải cần ngừng lại. So what happened is shuts it down immediately. He says, nope. We cannot afford to waste calories. Mình không thể nào phí đường được. Okay? And that's why fasting is very good to be done in conjunction with meditation.ทั้ng cái vị vừa thiền thất như vậy mà có vừa tuyệt thực như là rất là tốt. Because we try to slow down the mental processing. Mình cố gắng ngừng cái suy nghĩ của mình. And after your mind stops processing, it feels so good. Lúc đó cái gì mà ngừng suy nghĩ rồi đó, cảm thấy rất là khoan khoái. It feels very good. Yeah, it has no side effects. You know, you eat a good meal, you eat a steak, you know, the body feels bloated afterwards. Yes. Cái vị ăn muốn ăn ngon á, thì sau khi ăn ngon miệng rồi, cái bụng mình nó cứng, nó cành đó. Okay, so there's always a side effect in all the pleasures that you experience. Okay, cái vị để ý cho những cái khoái lạc mình có trong cuộc đời này, nó có cái hậu quả hết. Whereas the pleasure from fasting and from meditation has no side effects. Actually, it can last for days and days. Thiệt ra cái sự khoái lạc đó nó có thể nó kéo dài cả mấy ngày sau khi quý vị ngừng lại. Okay, it's a cool experience. But then you cannot work or drive or... You can work. You can work. I'd be careful about driving. Yeah, I wouldn't drive. You know, all those fasting is done under supervision. I wouldn't want, you know, to fast and have a normal day of work where you go and you fight with your boss and fight with your subordinates and, you know, and kick the cat and, you know, and yell at your wife. You know, no. I wouldn't do that. So that's why the Chanchi is ideal for it, because you come here and we basically are insulated from everything else. Thành ra cái ngày thường mà quý vị người thường mà làm cái tuyệt thực nó không dễ đâu. Để quý vị để ý họ tuyệt thực ở trong cái môi trường của cái bệnh viện hết. Chứ cái vị mà tuyệt thực mà lái xe nhiều khi nó xỉu cả phiền lắm á. Thành ra không muốn mình phải trong cái môi trường. Bởi cái chùa mình thầy đề nghị tuyệt thực trong khi mà thiền thất nó rất là tốt. Tại cái vị ở đây không có lo gì hết. Okay, try that and you see that it's going to help you feel so much better. Thiệt thực nó cảm thấy người khỏe hơn nhiều. You find out. Okay. It's a cool thing, you know. The Chanchi is about things that we advise you to do. Cái thiền thất là những cái khuyến quý vị làm những chuyện. Oh, you done already? Mấy cái này. My God, that looks like so professional. Trong xôn đó ha. My God.
What happened to my rainbow mats? Yeah, my rainbow mats. This is not real. C'est pas vrai. So nice. Thank you. So it's such a cool thing. I've done fasting before and I highly recommend it. Thầy đã từng tiệc thực rồi, thầy khuyên các vị nên tiệc thực. I really recommend you do fasting. Especially, I did it for myself and I was reluctant to show you. But now I've seen this video where I feel that it has some scientific evidence it's pretty safe for the first 9 days. Còn đối với thầy, trước thầy làm rồi, thầy còn ngại ngùng, tại mình chưa chắc. Giờ có bác sĩ người ta nghiên cứu rồi mình mới yên tâm, mình 9 ngày không sao đâu. Okay. 9 days, 18 days and so forth. 9 ngày, 18 ngày. It's a very, very good thing to do. Okay. It comes in waves. The energy, it dips and then it goes up again. So your energy, your glucose get lower, and the body kicks in and it extracts more glucose from your fat tissues, and then it rises. Okay, so that's a natural process. Thành cái vị lúc mà tuyệt thực á, là nhiều khi mình cảm thấy yếu là tại vì cái đường nó hết rồi, thì tự động cái cơ thể cái vị nó sẽ rút đường từ trong cái chất mỡ mình ra. And bắt đầu mình trở lại bình thường. Okay, and that is meant to show to you, to teach you, để chứng minh như quý vị thấy. Khi mà nó xuống đường như vậy, it's because you've been thinking. Nó xuống đường là tại quý vị suy nghĩ. You don't think, you don't bitch, you don't complain, then it's a lot easier. Okay. Anything else? Anh thắc mắc gì khác không? It's a cool thing. You should come to the temple and fast for a few days, 5 days. Tới chùa thực vài ngày thử đi, 3 ngày, 5 ngày, 5 days. 3 days is tough. 3 ngày nó hơi khổ một tí. First 3 days are tough for everyone. 3 ngày đầu tiên nó đói lắm. Okay. I like it. Yeah. This is my second day. How about you? Are you doing? First day. Yeah, I'm still in bad mood. Stop complaining because it's natural. Your body complains and gripes. Lúc quý vị mà nó không có đường, cơ thể nó khó chịu, nó la hét om sòm mà. Mình làm lơ 3 ngày nó xong. You only have to endure for 3 days, that's it. No, you just ignore it. Don't let it out. You let it out, you even need more sugar. Just ignore it. You say, hey, shut up, Be like a man. Sau khi tôi bá rau 12 tiếng đồng hồ là ngày thứ tư, thứ năm gì đó. Khi thức dậy từ đó đến đây cái chân không còn đau, nhức cái gì nữa, mỏi, nhức gì nữa, mấy cái lét hay rồi. Your body kicks into overdrive when you put yourself into this state, this mode. This is where you see how capable your body is for protecting itself. Quý vị vào những cái thế này, quý vị thấy cơ thể nó tuyệt vời vậy sao? Okay, so just for the analogy, so fasting will deprive you, deplete you with your glucose. Thì đại khái nói là cái tuyệt thực khiến cái cơ thể của nó hết đường. Okay, and you see that naturally your body will shut down. Your mental, your thinking will shut down. Tự động cái cách suy nghĩ, cái việc nó bớt suy nghĩ ngay lập tức. Okay, so that's why after a few days he felt very good. Bởi vì ông thầy này khi mà tuyệt thực á, sau 4-5 ngày đó, cái cơ thể nó quen rồi đó, cảm thấy rất là sung sướng. And because he did it for so long, he remembered that state.
Vì làm lâu ngày thành ra ông nhớ cái cảnh giới đó. Now it's easy for him to go into that state. Và khi mà ông thấy cảnh giới rồi, ông vào nó rất dễ dàng. You need to experience this. That's all we can do for you. Chúng tôi chỉ khuyến khích cái vị làm để cái vị tự thấy cảnh giới đó thôi, chứ tôi làm không được. We cannot do it for you. You have to do it for yourself. It's a wonderful, wonderful state. Yes. Does people that fast in the hospitals without learning any meditation also can enter samadhi state? They can. But it's not the same training as our Chanchi here. Our Chanchi is we do a lot more than that. Okay. There is a haphazard. Ours is by design. Mm. Yeah. Yeah. Well, Yin feels that fasting is easier than chan. Anything is easier. But if you do chanchi, khi mà quý vị làm trong cái thiền thất như vậy đó, thì quý vị thấy được cái tâm mình nó trống. And you do it during a chanchi, I want to see how your mind blanks out. How wonderful it is. Okay? You're able to function without thinking. Quý vị có thể hoạt động mà không cần suy nghĩ. See how inefficient you are every day. Quý vị thấy mỗi ngày quý vị suy nghĩ hoài là phí sức dễ sợ. You're wasting a lot of energy every day. Okay. Anything else? Thắc mắc gì khác không? Yes. I know I'm really weird, but I really liked fasting for 3 days, and I look forward to fasting longer. Yeah, I liked it a lot. I recommend it because it's a nice state. I started 1 or 2 days and I liked it. Bắt đầu làm 1 ngày thôi. Thấy nhẹ nhàng lắm. I was forced to fast. The monk was starving me. Đó thầy vì ông thầy ông bắt thực. He said, you screwed up, so you don't deserve to eat. Nó là mày làm bậy, mày không được ăn. So I said, okay. So I fasted. And he threatened me. He said, you are a low life. I said, okay, I'll show you what kind of low life I am. So I fasted for a day. I felt so good. Thầy nhìn một ngày ăn sướng như I would get up in the morning, go open the doors, carry those heavy steel doors, and and open the temple, and do ceremony from morning till lunch and evening and so forth. And during Sundays we do because I was doing all the ceremonies and he did nothing. And I did everything, and then I would stand up from lunch table and walk away. Okay. And I wanted to show him, see, I'm not afraid to fast in front of you. So I got into overdrive immediately. But typically, it takes a few days for your body to adjust. Hồi đó là tại ông thầy, ông bắt chẹt thầy, thành thầy vào cái thế ngay lập tức. Cái thế là không biết đói gì mà sung sướng như thế. Second day, I felt so good. On the hours number 23, I said, wow, this is so good. I feel like going another day. Giờ thứ 23 thì người nó nhẹ nhàng, lân sướng vậy sợ. Tính trực thêm ngày nữa. And the monk is a pretty decent monk because I was fasting. He was fasting too. And he was miserable. He was sweating and everything. Ông sư bà đệ tử ngài Tiến Hóa đó. Trừng phạt thầy, ông người đàng hoàng lắm. Thầy nhìn ăn, ông cũng nhìn ăn luôn nữa. Mà ông nhìn ăn khổ sở dễ sợ lắm. He was drinking tea with sugar and all those things. That's not fasting, is it? I had nothing. And and that's what happens. You don't do it right. You're only stimulating yourself. It's like these Germans, this monk guy, who would, give him more sugar, which is a very, very bad idea. And then,
So on the during the lunch ceremony, I was going, Yang Jing Jing. I look at him, his face was like, oh my God, how much longer do I need to do this? It was so miserable. So after I finished the off-meal offering, he looked at me. He wouldn't touch his spoon either. He wouldn't pick up his spoon either. So I looked at him. I said, okay, I got my spoon. I said, and the guy like have this huge sigh. Oh, what a relief! And he was so happy. You know why? Biết tại sao? Lúc đó mà ông sư kia là ông thấy thầy mà ông thấy thầy mà ăn là ông mừng dễ sợ lắm, mừng hết lớn. Tại sao vậy? Tại ông phiền não nhiều quá. Người phiền não nó đốt đường dễ sợ. Because he's very afflicted as a monk. That's why he burns a lot of calories. Fasting is not for him. Mấy người đó khó mà tuyệt thực. It's miserable. Nine days I would recommend. 9 ngày. Up to 9 days. After that, it takes more dedication. 9 ngày đầu còn tương đối dễ. Sau đó là mệt. After 9 days, it's tougher. But you look at the video, quý vị thấy cái show, quý vị thấy cái phim, quý vị thấy. These people do it once a year, and they take care of all kinds of illness. Người này thỉnh thoảng mới tới được làm một lần thôi. Okay, not even like once a year, because in Soviet Union they have a lot of people with long waiting lists, so they don't get to do it every year either. So they do it occasionally. Đó, bên Nga Xô nó nhiều người tới đòi xin tới nên họ đâu có được làm mỗi năm đâu. Mà and yet they keep on coming back because it helps them heal, the body heal, the mind heal. Mà họ trở về lại xin tới là hoài là tại vì cơ thể họ khỏe hơn và tâm họ khỏe hơn. It's such a cool thing. Okay. So who's gonna fast? Ai có muốn tuyệt thực không? Okay. Tomorrow you have fewer mouths to feed. But we have to wait until New Year's. Man, you crazy? I would not fast until after New Year's. After New Year's. So let him fast because he's in a hurry. Yeah, you wait until New Year's party and then we do it, huh? We all do it. Mình đợi cuối năm xong cái đó, đầu năm xong rồi mình mới thiệt sự tuyệt thực, huh? All right? All right. Okay. Stop here tonight. Thank you very much. Ngừng lại đây. You fast with a good attitude. Quý vị mà tuyệt thực á, phải có cái tinh thần đúng. Don't complain. You know, it's a good thing. Okay? Đừng có than phiền. It's a very good thing for you. What's going to stop you is only your mind complaining. Quý vị nó than phiền thôi.
which is very good for you. There's so many temptations around. Oh yeah, takes willpower. All right. Okay. Okay, you want to go do that? I think.